Để tránh nỗi sợ tiếng chuông điện thoại, tại sao chúng ta không cài đặt tiếng chuông điện thoại thành một âm thanh gì đó thật là đáng yêu, đừng có đáng sợ, thật là đáng yêu vào. Chúng ta sẽ bớt sợ tiếng chuông điện thoại hơn khi mà nó vang lên. Như là tôi chẳng hạn, tôi mới cài một đoạn nhạc làm chuông điện thoại cho chính mình. Quý vị thấy sao khi mà nghe đoạn âm thanh chuông điện thoại này? Xin mời bộ phận kỹ thuật ạ, lên nhạc.